Hey, xin chào anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ cùng bàn luận một chút về những cái thay đổi mới nhất ở trong trò chơi game Warpath. Ok. Rồi, cách đây khoảng 7 tiếng đồng hồ thì mình nhận được một cái thư thông báo liên quan đến sự thay đổi về cơ chế để xét một cái máy chủ và vùng máy chủ là vinh quang hay không. Đó. Thế thì hiện tại là theo cái thông tin mà cái bức thư này thông báo thì chúng ta sẽ có những cái thay đổi sau đây. Trước tiên là cái cơ chế xét một vùng máy chủ vinh quang là sẽ bị gỡ bỏ và chúng ta sẽ không có cái cơ chế này nữa. Cái vùng máy chủ vinh quang nghĩa là thế nào? Đây các bạn có thể đi ra cái bản đồ thế giới, chúng ta kích vào phần máy chủ và chúng ta sẽ xem danh sách các máy chủ. Hiện tại trong trò chơi game Warpath chúng ta đang có 3 vùng vinh quang là vùng 7, vùng 10 và vùng 11. Cái vùng này hiện tại nó đang áp dụng theo cơ chế là chỉ cần một máy chủ trong vùng này là vinh quang thì cả vùng đó sẽ được coi là vinh quang. Cho nên những máy chủ mà đen đủi rơi vào trong cái vùng này thì nghiễm nhiên cũng trở thành máy chủ vinh quang. Và một cái điểm hạn chế của máy chủ vinh quang là chúng ta sẽ không thể tuyển dụng được người chơi một cách ồ ạt nữa, mà thay vào đó chúng ta sẽ chỉ tuyển dụng có chọn lọc và tối đa là được 3 người trong một tháng. 3 người chơi, còn dưới mức lực chiến là 60 triệu thì bạn vẫn có thể đến được bình thường, nhưng rõ ràng là không ai tuyển 60 triệu cả. Ok. Đó, thì đấy là cái mà chúng ta vẫn đang thấy hiện tại. Nhưng tương lai sắp tới, tương lai gần thôi, nhà phát hành sẽ bỏ cái điều này. Đó, là chúng ta sẽ không còn cái cơ chế đó nữa. Điều đó có nghĩa rằng là các máy chủ ở trong vùng đó cũng sẽ không bị xét là vinh quang theo một cách đen đủi giống như vừa rồi. Cái trường hợp thứ hai là để xét một máy chủ vinh quang là hệ thống sẽ được tính tự động theo thời gian thực dựa trên top 200 người chơi. Cái này là một cái thay đổi rất lớn. Trước đây thì nó sẽ có một cái ngày để nó xét xem một máy chủ là vinh quang hay không, và nó sẽ xét dựa trên top 300 người chơi. Nhưng hiện tại thì nó giảm xuống chỉ còn có 200 người chơi hàng đầu của máy chủ đó thôi nhé. Đó, và cái việc xét này là tự động theo thời gian thực chứ không còn theo ngày nữa. Trước đây mình nhớ là cứ khoảng một tuần là vào thứ hai đầu tuần chẳng hạn, nào nó sẽ tính lại cái lực chiến của top 300 ông. Sau đó là nó sẽ xem là nếu như vượt ngưỡng thì nó sẽ cho là máy chủ vinh quang, còn nếu như mà chưa vượt ngưỡng thì nó sẽ xét là máy chủ bình thường. Nhưng hiện tại là cứ đủ một lượng người nhảy tới máy chủ mới mà 200 người chơi hàng đầu của máy chủ mới đó đã đạt được ngưỡng là vinh quang thì máy chủ đó nghiễm nhiên trở thành vinh quang luôn, chứ không cần phải đến ngày xét nữa. Đó chính là cái thay đổi cực kỳ đáng lưu ý để chúng ta có thể cân nhắc. Được chưa? Và khi mà thay đổi cái cơ chế vùng vinh quang như vậy thì nó sẽ phải thay đổi một vài cái động tác kèm theo. Đó là nếu như bạn ở trong một vùng máy chủ đấy, thì bạn vẫn có thể di chuyển giữa các máy chủ bình thường với nhau mà không mất vé. Mỗi lần di chuyển bạn sẽ bị giữ chân lại 7 ngày. Và sau 7 ngày bạn mới có thể nhảy tiếp sang máy chủ khác, miễn là trong cùng một vùng đó là sẽ không bị tính vé gì cả. Nhưng nếu như bạn muốn di chuyển từ một máy chủ bình thường trong cùng một vùng với máy chủ vinh quang, trường hợp là S13 muốn nhảy tới S14 thì vẫn tuân theo cơ chế xét tuyển dụng như cũ, là chúng ta vẫn chỉ được tối đa là 3 người, và muốn đến thì phải được chủ liên minh của top đầu trong máy chủ đó đồng ý thì bạn mới có thể đến được máy chủ dạng vinh quang như vậy. Ok. Và toàn bộ cái quá trình thay đổi nó sẽ được áp dụng vào cuối tháng 12 năm 2023 tới đây. Và hệ thống nó sẽ có một cái thư thông báo trước 10 ngày để chúng ta chuẩn bị và thay đổi những cái ý định của mình nhé. Còn ngày 24 tháng 11 tới đây thì hệ thống sẽ thay đổi số lượng máy chủ vinh quang. Đấy. Hiện tại thì đang có 3 máy chủ vinh quang tương ứng với 3 vùng vinh quang. Nhưng sau cái ngày 24 tháng 11 thì có thể sẽ có nhiều hơn các máy chủ vinh quang. Mình dự đoán là rất nhiều, là bởi vì top 200 người chơi nó sẽ khác
nó sẽ khác rất nhiều so với top 300 người chơi ngày xưa. Ví dụ như là có những máy chủ thì người ta chỉ tập trung số lượng lớn người chơi ở top 200 người chơi hàng đầu. Còn từ top 200 đến top 300 là những người chơi rất là thấp. Cho nên mặt bằng chung, tính trung bình chung của 300 người chơi theo cơ chế cũ, họ vẫn không được xét là vinh quang. Nhưng hiện tại là với 200 người chơi hàng đầu thôi thì nhiều khả năng rất nhiều máy chủ nó sẽ trở thành máy chủ vinh quang. Cho nên ở đây là cơ hội cuối để dành cho tất cả những người muốn tìm nơi định cư mới thì chúng ta nên nhảy sớm. Được chưa? Thế thì cái điều này nó tác động ảnh hưởng như thế nào? Ở đây mình có một vài cái nhận định. Trước tiên là với cái thay đổi như vậy thì nó sẽ giúp cho những cái máy chủ ở trong vùng vinh quang trước đây có một cái cơ chế mở hơn. Ví dụ như là S13, S20 và S22, họ vẫn có thể tự mình đi tuyển dụng người chơi ở các máy chủ khác đến với mình. Điều đó nó sẽ khiến cho các máy chủ này không rơi vào tình trạng là máy chủ chết nữa. Đó. Đấy là cái thứ hai là có thể sau này nó sẽ tăng cái số lượng máy chủ trong một vùng vinh quang lên, trong một vùng lên để chúng ta có thể di chuyển tự do. Mình dự đoán là sau này có thể nó ghép vùng 1 và vùng 2 vào. Điều đó đồng nghĩa với việc server 1, 2, 3, 4 là có thể di chuyển được lẫn nhau. Đấy là mình dự đoán. Được chưa? Rồi, cái này nó sẽ lại gây khó khăn cho rất nhiều các chủ liên minh hoặc là các leader của các team khi mà chúng ta muốn tìm một máy chủ mới để mình đầu quân. Thì cái việc nhảy máy chủ này cần phải tính toán rất kỹ, bởi vì nếu như chúng ta tính toán không chuẩn thì khả năng là chỉ một nửa số thành viên đi được thôi. Còn lại là một nửa còn lại là sẽ không đi được, bởi vì nhảy sai thời điểm là máy chủ đích đến sẽ bị rơi vào là máy chủ vinh quang. Và từ đó là một nửa số team còn lại sẽ không thể đến được nữa. Thì cái này là chúng ta cần phải tính toán cẩn thận nếu như không muốn rơi rớt bỏ lại ai là người ở lại cả nhé. Đó, thì mình thấy cái thay đổi này nó vừa có mang tính tích cực nhưng là nó cũng gây khó khăn hơn cho việc người chơi có thể tính toán được xem là máy chủ nào là máy chủ chúng ta cần tới. Và tới xong rồi thì chúng ta định cư như thế nào. Ok. Rồi, có lẽ là video clip của mình xin phép được tạm dừng tại đây. Hy vọng là nó đã cung cấp đến cho anh em thêm một cái thông tin mới, cập nhật để chúng ta có thêm nhiều kiến thức mới về trong trò chơi game hơn. Rồi, còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em. Goodbye.